người có khỏe không? Lâu quá không gặp mọi người. Mấy ngày vừa qua, Quỳnh đã được một số bạn nhắn tin và hỏi thăm về vấn đề cái quy trình học của Centria như thế nào mọi người. Cái video clip ngày hôm nay Quỳnh sẽ giải đáp những thắc mắc đó của các bạn nhé. Trước tiên mình sẽ nói về cái location của Centria nha mọi người. Thì Centria nằm ở Kokkola. Kokkola nằm ở phía đông của Phần Lan. Còn về vị trí Centria ở trong Kokkola, Centria cách trung tâm tầm 1 tới 2 cây số, 2 km. Nói về vấn đề mà vị trí như vậy thì mọi người sẽ hỏi là bây giờ mình đi đến trường bằng như thế nào đúng mọi người? Có 2 phương tiện chính để đi tới trường. Thì cái trung tâm nó rất là cái Kokkola nó rất là nhỏ, nhưng mà cái khu mình ở thì nó cũng nằm trong trung tâm, cho nên là khi mà di chuyển tới trường nó rất là dễ luôn. Cho nên là sẽ có 2 phương tiện chính, đó là xe đạp nè và đi bộ. Đó là 2 phương tiện chính. Tại vì trường cũng nằm gần trung tâm, nói thẳng ra nó chỉ nằm hơi mé trung tâm một chút xíu thôi. Và những cái khu mà du học sinh mình ở thì nó cũng nằm gần ngay trung tâm, cho nên là đi đến trường rất là dễ luôn mọi người. Thì đó là 2 phương tiện chính mình sẽ đi đến trường, đó là xe đạp và đi bộ. Ở Kokkola mình không có cái việc mà bắt bus để đi lên trường đâu nha mọi người, đối với những người mà ở xa thị trấn mình thôi. Còn không là nếu mà những bạn mà ở trong trung tâm thì chỉ có 2 phương tiện chính, đó là đi bộ và đi xe đạp. Còn với những ai mà ở rất rìa Kokkola thì mới đi bus thôi. Còn bây giờ bắt đầu chương mục chính nha mọi người. Quỳnh học Business Management của Centria. Ở trường á, có 4 ngành chính cho du học sinh, đó là Business Management hay còn gọi là BM, Information Technology, IT, Chemistry và Nursing. Thì Quỳnh là học BM. Thì BM của Quỳnh kéo dài trong vòng 3 năm rưỡi. 3 năm rưỡi tương đối là cũng nhanh đó mọi người, không có lâu như mọi người nghĩ đâu, cũng như 3 năm cấp 3 thôi. Thì nó sẽ vô cùng nhanh cho cái việc mà mình kết thúc cái quãng thời gian xa gia đình ở nơi lạnh lẽo đó. Một năm trường sẽ chia thành 4 kỳ, mỗi kỳ kéo dài 2 tháng. Thì sau mỗi cái 2 tháng học mình đều có một cái kỳ nghỉ hết nha mọi người. Tháng 9, tháng 10 học xong là mình sẽ được nghỉ thu nè. Tháng 10, tháng 11 rồi mình sẽ nghỉ Christmas và nghỉ New Year Eve. Tháng 1, tháng 2 là mình sẽ nghỉ đông. Và tháng 3, tháng 4 là mình sẽ được nghỉ hè luôn đó mọi người. Thường á, một năm học sẽ kéo dài từ tháng 9 tới tháng 5. Như hồi nãy Quỳnh nói á, là tại sao là cái semester 4 á, chỉ có từ tháng 3 đến tháng 4 thôi. Vậy sao bây giờ Quỳnh lại nói là có tháng 5 nữa? Tại vì tháng 5 sẽ tiếp tục nói dài với cái tháng 3, tháng 4 cho những ai mà học môn optional mọi người. Thì nó sẽ tùy theo cái lịch học của mọi người. Thì nghỉ hè có thể kéo dài từ 3 tới 4 tháng. Rất thích luôn mọi người ơi. Nghỉ hè vô bờ bến luôn. Đó, kiểu mình nói tháng 5 cho nôm na là như vậy á, để nếu như mà có ai có dự định là sẽ về Việt Nam á, thì nên là tầm giữa tháng 5 hoặc cuối tháng 5 thì hãy về Việt Nam ha. Đó là 3 năm rưỡi đó mình học á. Một kỳ như vậy á, mình sẽ kéo dài trong 2 tháng. Số môn nhiều hay ít đó là tùy vào sự lựa chọn của mọi người. Nhưng mà đối với BM Quỳnh á, năm nhất và năm 2 thì học khá nhiều nha mọi người. Năm nhất là học nhiều nhất, xong tới năm 2 thì nó cũng kể chính lại người nửa cân của mọi người là cũng nhiều như năm nhất. Còn tới năm 3 là mình bắt đầu nhẹ lại rồi. Tại năm 3 là sẽ xếp vào cái vấn đề là đi trao đổi và bắt đầu tập trung vào cái vấn đề internship. Thì năm 3 sẽ bắt đầu nhẹ lại và tập trung vào một cái phần khác. Còn nửa năm nữa thì hầu hết là mọi người sẽ tập trung vào viết thesis luận án để tốt nghiệp. Thì năm nhất, năm 2 á, là cái năm mà nói chung là mình dúi đầu vô để học với mọi người. Thường một môn ở bên BM mình á, là sẽ có 3 chỉ, 4 chỉ, 5 chỉ có. Môn cao nhất là 5 chỉ. Thì bây giờ Quỳnh sẽ nói về cái vấn đề mà Business Management trước. Và sau một lát nữa Quỳnh sẽ nói về cái SAB nha mọi người. Thì Business Management á, môn cao nhất là 5 chỉ. Và môn thấp nhất học mà đi lên lớp á, là trong cái compulsory của curriculum mình á, là 3 chỉ. Môn của mình á, 3 chỉ với môn 4 chỉ sẽ kéo dài trong vòng 2 tháng. Nhưng mà học tới khoảng 3 tới 4 tuần là bắt đầu mình có nhiều deadline lắm mọi người. Deadline mà dí sắp mặt luôn.
cho nên là đừng có gì lo hết, chỉ là kiểu do assignment rồi làm project thôi mọi người. Nhưng mà kiểu vậy cũng hay, thì mình sẽ kết thúc kiểu như là mình sẽ gói gọn nó trong một cái khoảng thời gian đó, và mình sẽ không có trải dài ra để giống như kiến thức mình nó bị hụt hẫng đó mọi người. Cho nên là mình thấy vậy thì vô cùng hay luôn. Tuy nhiên cái môn mà 5 credit đó mọi người, nếu mà học trong vòng 2 tháng thì chạy assignment và project rất nhiều. Còn nếu như mà không có trải dài trong vòng 2 tháng mà trải dài từ 4 tháng đó mọi người, thì nó sẽ nhẹ nhàng hơn. Và khi bắt đầu mỗi môn học ở trường mình á, ở Centria á, thì giáo viên sẽ cung cấp thông tin sơ lược về cái quá trình mà mình học là như thế nào, là 80% attendance, rồi có bao nhiêu bài kiểm tra ở trong cái khóa học, bao nhiêu cái assignment, làm bao nhiêu project, và khi nào là kiểm tra cuối kỳ. Khi mà bắt đầu mỗi môn học, giáo viên sẽ phổ biến cái vấn đề đó, cho nên mọi người đừng có lo. Vậy chúng ta sẽ chuẩn bị những gì về mặt kiến thức để đi qua Phần Lan du học này mọi người? Chúng ta chỉ cần chuẩn bị vốn tiếng Anh vừa đủ để qua đây tiếp thu những kiến thức của giáo viên thôi mọi người. Đừng có học những từ chuyên ngành nhé mọi người. Hãy bắt đầu học những từ mà thông dụng và vốn tiếng Anh đủ để các bạn có thể tiếp thu những gì mà giáo viên đứng trên bục bảng giảng cho mọi người nhé mọi người. Về ngành Business Management của Quỳnh á, như mọi người đã thấy qua cái tên của nó là Management, có nghĩa là nó bao quát hết, không có focus vào một cái gì hết. Mình sẽ học về marketing nè, accounting nè, financial, logistics, law, những cái kỹ năng để tụi mình có thể quản lý. Bên cạnh đó thì mình cũng sẽ được tăng cường các lớp về English skill, rồi writing English. Đó là những gì mà Business Management ở Centria học. Thì bên cạnh đó chúng ta vẫn bắt buộc phải học về Finnish, tiếng Phần. Đó là một môn compulsory ở trong cái curriculum của BM. Có 3 lớp Finnish, đó là Basic of Finnish, Advanced of Finnish và Finnish for Working Life. Thì đó là 3 lớp bắt buộc để mình có thể học tiếng Phần ở trong cái curriculum của mình. Về compulsory á, mọi người bắt buộc phải học rồi, tại vì nó compulsory rồi. Còn về optional thì mọi người sẽ có 25 credit để học optional. Mọi người học cái gì cũng được, không liên quan ngành cũng được, liên quan ngành cũng được. Mọi người có thể đăng ký những cái lớp về của IT hay là chemistry để học, và hoặc là những cái lớp về language. Trong cái 25 credit đó thì mình phải bắt buộc học 2 languages trong cái curriculum của mình. Một môn ngoại ngữ sẽ được tới 6 chỉ là mọi người, nhưng mà 6 chỉ đó sẽ học trong vòng 4 tháng, thì tùy theo option của mọi người thôi. Trường có tiếng Pháp, tiếng Đức, tiếng Tây Ban Nha, tiếng Thụy Điển. Đó là đối với chương trình mà Quỳnh học thôi mọi người. Còn trở về một năm trở lại đây thì bắt đầu trường đã chuyển sang cái lớp là SIB cũng chương trình cũng học giống như BM, là về mặt thời gian mọi người, có nghĩa là 2 tháng và 2 tháng trong vòng 1 năm như vậy. SIB chủ yếu là làm việc ở trên máy tính mọi người. Một môn như vậy thì cũng 3, 4 hoặc 5 credit, có môn lên tới 10 credit. Môn 10 credit là sẽ là những môn mà chuyên sâu về SIB, và những môn mà làm về project sẽ đạt được 10 credit nha mọi người. Đó là những môn về SIB. Thì nói về vấn đề mà học SIB mọi người, thì đối với dành cho những bạn mà chưa có biết là sẽ mua laptop nào để phục vụ cái môn học của mình, thì Quỳnh recommend cho mọi người là nên mua máy đeo nha mọi người, tại vì cái hệ điều hành của nó sẽ phù hợp hơn để phục vụ cái vấn đề học SIB của mọi người. Hay đó là Quỳnh recommend cho mọi người, cho những bạn mà chưa mua laptop, hoặc là chưa biết là sẽ nên chọn laptop nào khi mà nhà chưa có laptop. Còn nếu đối với những bạn mà đã có laptop rồi thì cũng đừng có lo mọi người, tại vì trường mở cửa kể cả trong ngày nghỉ luôn mọi người, cho nên là nếu mà mọi người muốn làm SIB thì trường luôn mở cửa để cho mọi người đến để thực tập hoặc là làm bài của mình. Cho nên là với những bạn xài Mac thì cũng đừng lo âu gì hết mọi người, trường luôn tạo cơ hội cho học sinh để phát triển về kiến thức của mình. Về cái optional thì mọi người có quyền được chuyển chỉ mọi người, có nghĩa là sao? Thì ở bên Phần Lan có một cái hệ thống, đó là tất cả các trường đều lên cái hệ thống đó, và
có nhiều bài giảng online trên đó, thì mọi người có quyền đăng ký học ở tất cả các mọi trường luôn mọi người. Đây là một cái lớp học online, cho nên là mọi người không cần đóng tiền gì hết, và mọi người sẽ được nhận lại cái chỉ mà mình đã học trong cái khoảng thời gian đó. Thì sau khi kết thúc khóa học thì mọi người sẽ gửi mail lên cho Student Affairs để đổi cái chỉ mà mình đã đạt được sang cái chỉ trường mình và chuyển môn đó thành cái môn optional. Cho nên là Phần Lan á, rất là tốt về cái mặt mà cho mọi người phát triển về kiến thức, là người ta luôn tạo điều kiện để mình có thể thêm được nhiều kiến thức hơn đó mọi người. Và đối với những bạn mà đã học ở bên Việt Nam rồi á, thì vẫn có cơ hội để chuyển chỉ mà những bộ môn liên quan của mình sang bên Centria để thành một cái môn optional, và nó sẽ chuyển thành chỉ cho mọi người luôn. Thì vấn đề đó mọi người sẽ rõ hơn khi mà sang học trường rồi nha mọi người. Một ngày học bắt đầu vào lúc 8 giờ sáng. Một môn thì mọi người biết rồi đó, sẽ kéo dài trong vòng 45 phút. Trưa sẽ thường bắt đầu vào 3 khung giờ là 10 giờ 40, 11 giờ rưỡi hoặc là 12 giờ 10. Trường có căng tin nha mọi người, một suất ăn của căng tin sẽ là 2,5 đồng, nhưng mà các bạn phải đem theo thẻ sinh viên. Nói về cái vấn đề mà thẻ sinh viên á, thì mọi người sẽ được phổ biến rõ hơn về cái vấn đề mà mình sẽ làm thẻ sinh viên như thế nào khi mà đến trường trong 3 ngày đầu tiên. Là khi mà mình nhập học mọi người sẽ được dành ra khoảng 3 ngày đầu tiên để giới thiệu sơ lược về Coca-Cola, sơ lược về trường và những giấy tờ mà mọi người cần chuẩn bị để nhập học: bằng tốt nghiệp, giấy mời và giấy mời nhập học mọi người. Đó là 2 cái mà mình phải nộp đó mọi người. Thì trong 3 ngày đó mình sẽ nói chung là làm quen với tất cả mọi thứ ở Coca-Cola. Mọi người sẽ được đi ra biển. Tại Coca-Cola mình nằm ở phía tây mọi người, thì Coca-Cola nó giáp biển, cho nên là trường sẽ tổ chức một chuyến đi cho mọi người làm quen với biển. Thì Quỳnh kể cho mọi người nghe một câu chuyện. Đó là hồi xưa khi mà Quỳnh mới đi qua bển học mới là mùa xuân, mọi người nói mùa xuân cho vui thôi, nhưng mà là tháng 1, tháng 2. Thì cái tháng 1, tháng 2 là cái tháng mà nó tuyết lạnh ơi là lạnh luôn. Thì mình đã không chịu lạnh được rồi, và mới qua kiểu sốc chứ. Xong trường còn dắt mình đi ra biển mọi người. Thì mọi người nghĩ đi, mùa đông mà, biển nó ngập tuyết luôn, và lúc đó đang tuyết rơi nữa mọi người. Mà trường lại bắt mình đi ra ngoài trời để tạo thành một vòng tròn và sinh hoạt cùng nhau. Kiểu bao giờ trường mới cho em về, em lạnh lắm rồi. Đó. Trong 3 ngày đó mình sẽ được trường phổ biến về vấn đề làm thẻ sinh viên, và sẽ được cấp một cái thẻ ăn. Là khi mà mình đến căng tin là mình phải show cái thẻ đó ra thì mới được giá 2,5 đồng nha mọi người. Kết thúc tiết học là thường phụ thuộc vào cái môn mà mọi người chọn á. Tiết có thể ngày học có thể kết thúc vào lúc 2 giờ, 3 giờ hoặc 4 giờ, phụ thuộc vào mọi người. Nhưng mà chắc chắn một điều là trường sẽ đóng cửa vào lúc 6 giờ. Nói 6 giờ vậy thôi, nếu mà mọi người ở qua 6 giờ thì cũng chẳng sao. Tại vì trường có cái cũng là khi mà 6 giờ người ta sẽ bật cái chốt đó lên, cho nên là chỉ có những người từ trường đi ra được thôi, chứ không có ai mà từ ngoài vào được nữa. Đó là cái vấn đề secure, nên không sao đâu mọi người, ở tới mấy giờ cũng được. Bên cạnh quá trình mà mình học thì mình sẽ có một người bạn luôn đồng hành với chúng ta, đó là account mà trường sẽ cung cấp khi mà những ngày đầu bạn đến trường. Vì đó là một cái công cụ để bạn có thể liên lạc với nhà trường, liên lạc với mọi giáo viên, cập nhật thông tin về nhà trường, cũng như là một cái trang học online để mọi người có thể manage các khóa học của mình và kiểm tra điểm của mình. Đây là một tài khoản rất quan trọng cho tất cả các bạn sinh viên. Nhưng mà không sao đâu, nếu như mà các bạn quên password thì cứ lên trường và liên hệ, thì trường sẽ giải quyết hết tất cả các vấn đề cho bạn. Vì thầy cô ở đây rất thân thiện và rất dễ thương luôn mọi người. Khi mà mọi người gặp một cái vấn đề khó khăn gì đó thì thầy cô luôn là người sẵn sàng giúp đỡ và lắng nghe những cái câu chuyện của mình. Trong quá trình học đó, mỗi năm mình sẽ được 2 lần gặp với tutor để discuss về cái process học của mình. Thì trong cái lúc mà mình discuss với giáo viên á, thì giáo viên rất là kiểu hiểu tâm lý của du học sinh á, thì thầy cô sẽ hỏi là mình thấy cuộc sống bên đây như thế nào, thấy người Phần Lan sao. Thì đó là những gì mà Quỳnh cảm nhận được sau khi mà 3 năm học ở Centria. Và
mọi người đều rất dễ thương, thầy cô rất đáng quý. Đã đến hồi kết rồi mọi người. Thì đó là những gì mà Quỳnh muốn chia sẻ cho những bạn đã đặt câu hỏi cho Quỳnh là trường Centra học những gì và chúng ta cần chuẩn bị những gì. Thì trong cái clip này Quỳnh không biết là Quỳnh đã cung cấp hết đủ thông tin chưa, nên nếu như mà ai cần thêm nữa thì mọi người hãy feel free to contact me nhé. Mình luôn luôn trả lời nè mọi người. Thì video của Quỳnh đến đây cũng kết thúc. Cảm ơn mọi người đã xem video của Quỳnh. Nếu mọi người thấy thích thì mọi người hãy tiếp tục xem video của Quỳnh nhé. Bye bye.